đời mây trắng dệt nên chương, thiên quốc ngàn sao mở hồi trường, pháp cổ rền vang lời cảnh tình thiên chúng thanh thản tiếng chiêu dương. Vườn xưa bóng mát chùm nhân thế, suối cũ dòng trăng ngát bàn về đi chăng đã xê đất lành hoa nở đẹp phân.